Rồi kênh YouTube Sông Nước Miệt Vườn mến chào quý anh em, những anh em mà có chung đam mê với mình ha, đam mê về võ lãi cano, đam mê về cuộc sống chạy trên sông nước, làm ăn mua bán gì đủ thứ. Nay mình chạy cái võ lãi ra để bắt đầu vô một cái video về cái chiếc cano 6m3 có mang trên mình dòng chữ Vườn Mai Dàm Lớn 2. Nghĩa là lúc trước Vườn Mai Dàm Lớn này có làm một chiếc rồi, bây giờ làm thêm chiếc 6m3. Chiếc này dự kiến lắp đặt động cơ 6T95 với công suất 128 mã lực. Tí xíu nữa mình quay cái động cơ đó cho quý anh em xem. Đây mình có anh em có chỉnh sửa cái lường lại ha, chỉnh sửa cái lường lại tí xíu chơi. Mấy cái này mình quay mấy anh em nhìn thấy thôi chứ cũng ở đây có cái quạt phụ á. Đó, mình đắp mình chỉnh sửa lường vậy đó, tùy theo chiêu. Quay về mấy anh em thấy chắc cũng không có biết đâu, phải ở thực tế mới biết được cái cách người ta đắp làm sao. Còn mình khi mà vào vô hỏi mình trả lời khơi khơi mấy anh em làm cũng không có được, cái đó nói thiệt. Cái gì chứ phải ăn ý một tí xíu. Có thể cái độ ăn ý của người ta chỉ có 1mm thôi mà mình không thấy được thì mình cũng chết vớt. Để vô coi cái động cơ 6T ha. Đây là động cơ Yanmar 6T95. Đây động cơ này có turbo. Loại này có turbo sẵn ha. Mình sơ ở bên trên cho xem. Bếp phun nhiên liệu. Dòng này bếp kim ha, dòng bếp kim tiết kiệm nhiên liệu. Dòng máy này là nó thuộc loại phát điện nha, trong thùng phát điện. Đây tên tuổi của nó đây, để mình lấy nét cho thấy. 6T95 128 mã lực, 3000 vòng tua trên phút, dung tích là 4 lít mấy á, gần 4 lít 7 luôn. Cái màu xám ha, màu xám bạc. Dòng này không có hộp số nha. Cái hộp số này là hộp số thủy, hộp số dầu á. Hộp số này là mình mới đấu vô, mới đấu hộp số vô. Hộp số này là đồng tua, máy một vòng, chân vịt một vòng. Đó, cái bộ đề nó gỡ ra nè, bộ đề ở đây gỡ ra để mà đấu cái kết nối hộp số vô á. Đó, động cơ này cái mình thấy nó nặng đó nha, lớn nặng. Lúc trước Vườn Mai Dàm Lớn cũng có làm một chiếc, giờ làm thêm chiếc thứ hai nữa chạy cho vui. Một chiếc chạy buồn quá. Đây heo dầu đây, heo ti ha. Nhìn cái máy còn đẹp lắm, máy sáng choang luôn. Nói chung là mình thích dòng máy thủy hơn, dòng máy Yamaha gọn nhẹ, chạy mát máy. Tại vì đó là máy chuyên dụng cho động cơ mình chạy dưới sông mà, dưới nước mà. Còn mấy dòng máy phát điện này thì mình cũng không biết ha, để chạy thử coi như thế nào. Mình nói sơ sơ về cái vụ mà sửa lường ha. Đúng ra cái lường của mấy cái xưởng cano người ta chạy cũng đã đạt lắm rồi, nhưng mà tại đây mình thích dọc chơi mà, mình làm thêm. Đó, làm thêm mình làm theo cái ý của mình á, thử coi coi nó như thế nào thôi. Nói chung mấy cái này sự thật ra mình cũng không biết, mình không biết thiệt. Mấy đứa cháu nó làm, nó cũng đâu chỉ mình đâu, chỉ mình sợ mình chỉ cho mấy người khác nhưng nó không dám chỉ mà. Rồi mình nhìn mình cũng không biết, nhưng mà đôi khi mình thấy là ăn ý từng mm á. Nếu mà mình nhìn sơ qua là không bao giờ biết được. Nhiều
khi người ta làm chỗ nào cao, chỗ nào thấp như thế nào đó, chạy rất là êm. Hôm rồi là cũng có một chiếc lắp động cơ Yamaha, không biết mấy anh em còn nhớ không, đó là động cơ 230 ngựa. Là chiếc đó cũng có áp dụng làm lường tí xíu. Mấy anh em xem lại những cái video đó đi, chạy chiếc khá là đầm. Còn cái chiếc này mình chưa biết ha, tại vì mình đâu biết trước được những chuyện gì trong tương lai, chứ đâu chạy dở hơn làm sao. Cũng vô được cái dàn nền này ha, dưới đường thì xong rồi. Vô cặp cây nhìn thấy vững chắc, cục máy lớn mà. Đây cục 6T95, tí xíu test thử, gáp đấu cái hộp số vô rồi ha. Rồi giúp thử đây, test thử coi. Không bận gì. Này tua đồng tua nha. Hai miếng la vậy phải không? Còn mấy Mấy miếng sắt nó cọ vô á, nghe thấy. nãy tại có mấy miếng sắt á, để cái nó cọ trong cái máy chạy gung gung, nó nghe này. Vậy là tua đồng tua ha. Test thử là thử cái mình đấu hộp số vô á, mình cũng phải test thử. Còn máy này cũng mới, bữa nay mới test thử rồi, chuẩn bị đưa lên cái cano này. Mình cũng làm được mới rồi ha. Rồi cái 6T nhìn nặng, máy phát điện. Rồi bếp phun nhiên liệu, bếp kim này nó cũng tiết kiệm nhiên liệu nha. Hộp số mình vệ sinh xong cái mình cũng sơn sơ lại ha, cho nó sáng sáng. Nhiên nãy giờ đi sửa xe hả? Sửa xe hơi hả? Để chạy đẳng coi mít Nhiên mình sửa lên tới xe hơi nha. Để chạy đẳng coi sửa gì. Đấy, Nhiên mình đi lại tới thì làm xong rồi. Bữa này sửa tới mấy xe luôn nha. Xe hơi, xe tải. Động cơ này 4 xi lanh ha. Đó, cái tên máy đó nha. Cho nên là về sửa động cơ thì ở tiệm Thái làm luôn ha. Nếu em có sửa máy móc thì kêu tiệm Thái cũng làm được. Tại vì mấy cái dòng này thì nó cũng giống như máy mình lắp cano thôi. Máy này mình cũng không biết nhiêu mã lực nữa. Có hỏi Mít Nhiên rành á. Ê, cái máy đó nhiêu ngựa, nhiêu mã lực à? 47 kW. Ê, có 15 mà. Có 15. Có mấy vậy? Đó. 15 mấy vậy? Sửa cho máy xe luôn ha. Vì máy thì nói chung nó cũng như nhau ha. Nên xe cộ xe hơi, xe tải. Xe này xe tải tấn 3.
sửa được luôn. Mình tính chạy lại nhưng mà Nhiên nó làm xong rồi. Giờ về. Chân vịt 3 cánh có đường kính là 44 cm. Cốt láp 35 ly. Bọc láp 60 ly. Độ dày là 4 ly ha. Chiều dài 1,1 m. Thông thường những động cơ này thì khách người ta mua gửi đến tiệm để lắp đặt vô cano. Cái chuyện đầu tiên ở tiệm khi mà nhận cái động cơ á, sẽ kiểm tra nhớt đầy đủ rồi á mới test thử, khởi động cái động cơ này lên coi hoạt động như thế nào, mới báo cáo cho người chủ biết. Nghĩa là mình khởi động là không mang tải nha, là thấy ok thì báo cáo cho người chủ người ta biết là rồi khởi động không mang tải tốt. Còn cái phần này thì mình cũng có nói gì ha, là hộp số này mình đấu vô vì đây là động cơ 6T, động cơ phát điện, cho nên không có cái hộp số ha. Giờ đang lắp đặt được mới rồi. Còn máy thủy là mình phải vệ sinh thêm những cái điểm khác nữa, tại vì mình mua động cơ cũ mà, buộc phải vệ sinh đủ thứ. Vệ sinh như là sinh hàng, mấy cái sinh hàng nước rồi đó, cho nó thông thoáng. Máy cũ đôi khi nó bị bụi nó bám ở trong cái, nó hoạt động không có làm giải nhiệt máy động cơ rồi tốt được. Mấy cái đó thông thường thì ở tiệm phải làm, cho nên là nhiều khi những người khách cũng đâu biết đâu, mà trách nhiệm ở tiệm làm thêm mấy cái phần đó để cái động cơ mình hoạt động được tốt á, xài cho nó bền. Đây cái này cái sinh hàng giải nhiệt khí nạp đây, nó có nước lòng qua ha. Thông thường mình đem về tiệm là mình phải vệ sinh ở bên trong á, thì để vệ sinh thực tế mình đây nè, đây cũng là cái tương tự nè, đang vệ sinh nè. Đó. Ủa, dặn nắp lại hả? Phải vệ sinh bên trong này nè. Này là cái gin nha. Ở bên trong này là cái ống bằng đồng nè. Mấy cái ống đồng này nó mới giải nhiệt tốt được. Còn ở đây đồ ở đây nhiều anh em người ta chế, người ta xài bằng ống inox. Ống inox nó, trên thực tế nó đâu có giải nhiệt bằng cái ống đồng. Có một cái là cái gin như này nó nặng nề thôi. Còn anh em chế bằng inox nhìn nó gọn đẹp lắm. Nhưng mà cái công suất mà giải nhiệt nó không bao giờ bằng cái gin của người ta được. Có cái gin cái nhược điểm là nó lớn. Rồi cái hình của nó như thế nào mình phải chịu vậy. Còn anh em mà người ta chế có thể người ta chế theo cái hình theo ý muốn được. Đó, mình phải xúc hết rồi vệ sinh theo mấy cái đường ống này nè. Phải thông hai đầu hết ha. Trong thời gian sử dụng nước rồi gác, bụi, bặm rồi nó bám vô trong mấy cái kẽ này nè. Cái nước nó không có thông được. Mình phải xử lý hết. Đó, cho nó thông vậy đó. Vậy nó mới giải nhiệt tốt được. Kế đây là cái bình nước ngọt. Bình chứa nước ngọt, chứa nước xanh đó. Này cũng bình gin, bình nghĩa địa, bình gin. Đó này bơm nước.
cái 6T thành máy thủy 60H. Là hai cái bộ phận này là độ chế vô tại vì cái máy 6T này nó không có máy phát điện mà nó không có mấy cái giải nhiệt khí nạp với bình nước ngọt á, giờ mình làm chế vô. Nay cũng làm dàn chân này ha, canh dàn chân xong rồi đó. Cái máy thì hơi cao vì cái hộp số cái cốt hộp số cho ra cũng hơi cao nè, cho nên mình phải chịu thôi. Động cơ ha, nhìn thấy nó cao so với cái be nè. Chế theo thành máy thủy. Ở đây còn bên bình nước ngọt nó cũng na ná cái sinh hàng đó nha, nó na ná vậy thôi, nó cũng có ống nè, cũng toàn là ống đồng không á. Ống đồng nó giải nhiệt mới tốt chứ thau nó giải nhiệt không tốt, mà inox nó cũng giải nhiệt đâu có bằng đồng được. Vẫn giải nhiệt được nhưng nó không có bằng mấy cái loại này. Đó, mình vệ sinh cho nó thông hết mấy cái ống đó đó. Bình nước ngọt. Cái đó là nước cái ống này là như nước dưới sông đi ngang phải không? Nước mặn, nước dưới sông đi ngang trong mấy cái ống này nè. Đó, rồi cái nước xanh đó là nó ở đây, nó vô trong đây. Rồi những cái ống đó nước mặn nó đi xuyên ngang cái nó làm mát lại cái nước xanh. Đang vệ sinh nè, cái gì làm cho khách mình phải vệ sinh hết để cái khả năng giải nhiệt máy tốt hơn, chứ mình không mở ra rồi bụi ở trong rồi nước đi không có thông được, rồi nó đâu có giải nhiệt tốt được, rồi động cơ mình chạy nó nóng. Đang kéo cái cục máy 6T95 lên để chuẩn bị sơn cái nền á, sơn cái nền móng với cái 6T đã chạy cái chân vịt đây, vịt 3 cánh ha. Bán kính được 22 cm. Vậy là đường kính 44 cm. 3 cánh inox nha. Chiều cao được 10 cm ha. Giờ mình lấy cái cục 6T đưa ra ngoài để chuẩn bị gáp mấy cái sinh hàng vô nè. Mấy cái sinh hàng lọc khí giải nhiệt khí nạp, với lại mấy cái sinh hàng bình nước ngọt rồi đó. Chuẩn bị mình gáp vô, giống như mình làm thành một cái máy giống như là máy thủy vậy đó. Giờ trong đây thì trống lỏng rồi, lấy máy ra rồi, lấy động cơ ra rồi. Ông trời thì đang mưa ha. Trở lại bà con đi làm ăn trời mưa cũng đi ha. Để mình chờ coi cái 6T95 này chạy tốc độ được cỡ nào ha. Nay đang vô được cái dàn cầu phía sau rồi ha, đang vô từ từ. Còn ở đây thì đang làm để ghép nối mấy cái sinh hàng giải nhiệt nè. Chế mà chỗ nào mình tìm chỗ nào thích hợp thì mình chế vô thôi, gáp vô cho nó thành động cơ thủy. Đây là cái dàn cầu toàn inox hết ha, nó còn thông số đây.
34 mm. Độ dày là đây, độ dày 2.5 mm. Inox ha. Mình xài cái cây to. Đó, nó mỏng chút xíu nhưng nó vẫn chắc. Rồi đây cái cây này cây cốt bánh lái nè. Cốt này là 42 inox luôn ha. Rồi cái cốt láp bên trong là cốt láp 25. Cốt bánh lái chứ không phải cốt láp, xin lỗi. Này chưa có đánh bóng gì ha. Mới vô chỉ gì cái vô chê cái mối hàng thấy gớm đi. Nào ta làm xong hết á, chừng đó chê chê. Này cũng chưa nè. Mình làm xong hết rồi mình mới đánh bóng lại. Đó, rất là nhẹ tay ha. Tại vì ở bên trong này người ta có xài bạc luôn. Cái xài bạc. Cái cốt láp nhìn thấy thương không? Cốt này bự hơn cốt mình. Cái cốt này 35, có anh em nào có cái cốt 35 không? Đưa tay lên. Nói hay nói chơi cái cây cốt 35 nó quá bình thường ha. Nhằm anh em vô đưa tay nó ôi cây cốt tôi tới 42, 49 luôn. Cái cốt bằng chai xá xị luôn á. Bữa nay hạ thủy xuống này ha. Hạ thủy rồi cái mình câu những cái đường dây điện, đường nước rồi á, bình dầu, bình nhiên liệu, rồi cái chạy thử. Công việc bữa nay cũng cơ bản sắp xong rồi ha. Còn kết nối mấy đường dây điện, 2 cái ghế. Mấy ghế này mấy ghế nhập ha. Có cái chân là cái chân inox mình làm tự chế. Đâu đó cũng ổn rồi, chuẩn bị chạy thử xem nó như thế nào. Do cái động cơ lớn nặng á, cái chiều ngang của cái lái nó nhỏ cho nên nó hơi nặng ở phía sau lái. Những cái gì mình như bình nhiên liệu với lại mấy bình ắc quy mình để phía trước có sự cân đối lại á. Đây chỗ cho nhiên liệu vào ha.
vào chứa ở cái thùng chứa đó. Có mấy cái con tắc bơm nước, là đèn kèn gì đó. Cái đồng hồ trắng là báo áp suất nhớt ha. Cái phía dưới là báo nhiên liệu, còn ít hay nhiều. Động cơ này 24V nha, 2 cái bình. Ghế này ghế xếp ha. Ghế xếp. Chạy thử vài vòng coi như thế nào ha. Chạy về mà thấy tình hình có mấy cái ghe khẩm như thế này, bà con chở nặng về đâu dám chạy đâu. Nè, chở cam sành. Như vậy là trong cái video này mình đã quay từ cái lúc lắp đặt cho tới chạy thử ha, cho tới hạ thủy chạy thử.
Coi như là nãy giờ là chạy mấy vòng nữa là cũng chưa có canh chỉnh gì nhiều ha. Rồi cái video thì cũng dài. Cũng xin tạm kết thúc cái video về cái chiếc cano 6m3 lắp đặt cái động cơ Yanmar 6T95 128 mã lực. Đó, mình tạm kết thúc đây đi, rồi mai mốt chiếc này có canh chỉnh lại á, rồi mình sẽ quay những video khác cho quý anh em xem. Tạm thời theo mình đoán thì tốc độ cũng rơi vào hàng 7 ha, 7 ngoài 80 trở lại vậy nha. Rồi chúc quý anh em mình buổi chiều vui vẻ.